Nhân kỷ niệm 136 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh 19 tháng 5, chiều nay ông Phạm Thành Ngãi, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp trao huy hiệu Đảng cho các đảng viên tại phường Đạo Thạnh và Thới Sơn. Theo đó, Đảng ủy phường Đạo Thạnh đã trao huy hiệu 65 năm, 55 năm, 50 năm, 45 năm, 40 năm và 30 năm tuổi Đảng cho 34 đảng viên. Dịp này, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phạm Thành Ngãi cùng Phó Bí thư Tỉnh ủy Châu Thị Mỹ Phương, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Đồng Tháp đã đến thăm và trao huy hiệu 60 năm tuổi Đảng tại nhà của đảng viên Đỗ Quang Hưng, chi bộ khu phố 20, Đảng bộ phường Đạo Thạnh. Tại phường Thới Sơn, ông Phạm Thành Ngãi cũng đến trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng tại nhà cho đảng viên Ngô Kiếm Lập, hiện đang sinh sống tại khu phố Thới Thạnh. Qua đó, bày tỏ sự tri ân sâu sắc của Đảng đối với đảng viên đã cống hiến trọn đời cho sự nghiệp cách mạng, là niềm tự hào của Đảng bộ phường Thới Sơn và Đảng bộ tỉnh Đồng Tháp.